Xin chào cô gái xinh đẹp và các anh chàng đẹp trai. Video gần đây nhất thì Trang có làm về các sản phẩm make up yêu thích nhất trong năm 2016 vừa rồi. Và ngay sau video đấy thì các bạn cũng đã hỏi ngay là thế còn son Trang ơi, làm riêng một video về son như năm ngoái đi. Thì chắc chắn rồi, son mà ngoại lệ phải có một video riêng. Nếu như bạn còn nhớ video năm ngoái mình làm về top 12 hay 13 thỏi son thì năm nay Trang chỉ rút lại còn 7 thỏi thôi. Có một vài lý do sau đây. Lý do thứ nhất, đấy là những cái thỏi son yêu thích trong năm 2015 mình vẫn sử dụng đều trong năm 2016. Và mình lại không muốn lặp lại những cái thỏi son đấy vào video lần này nữa. Thế nên là nếu mà bạn nào tò mò muốn biết những cái thỏi đó là gì thì có thể xem lại video cũ. Lý do thứ hai, đấy là mặc dù năm nay mình sử dụng và trải nghiệm thêm khá là nhiều dòng son mới, nhưng mà để tìm ra một thỏi mà thực sự ấn tượng, thực sự yêu thích, muốn dùng đi dùng lại, dùng đi dùng lại thì đúng là đếm trên đầu ngón tay thôi. Và lát nữa khi bạn xem và thấy có một số thỏi hình như Trang chưa làm swatch bao giờ cả, chưa xuất hiện trên channel của mình bao giờ, thì câu trả lời đấy là vì những cái thỏi đấy mình chỉ có 1 đến 3 màu thôi, không đủ để làm một video swatch. Tại vì nếu mà 1, 2, 3 thỏi thì video sẽ ngắn khoảng 1 phút ấy. Và nếu như mọi người thích thỏi nào trong số những cái thỏi sau đây mình chuẩn bị swatch thì cũng hãy cho mình biết, mình sẽ cố gắng mua đủ bảng màu để làm thành một video đầy đủ như là mọi dòng son mình đã swatch trong năm 2015 và 16. Và có một chi tiết nho nhỏ mình cũng muốn các bạn lưu ý, đấy là 7 thỏi son mình chuẩn bị kể tên thì chúng đều phù hợp với cá nhân mình, chỉ cá nhân mình thôi chứ không phải là tất cả mọi người đâu. Bởi vì sẽ có bạn hợp, sẽ có bạn không. Và màu son lên môi mỗi người cũng sẽ khác nhau tùy theo sắc tố môi của mỗi người nữa. Nhưng mình cũng sẽ cố gắng phân tích thật rõ để bạn xem là thỏi son đấy có hợp với bạn hay không. Và nếu bạn đã sẵn sàng rồi thì giờ chúng mình cùng bắt đầu nha. List này được sắp xếp ngẫu nhiên chứ không theo thứ tự đâu mọi người nha. Đầu tiên là bạn 3CE màu 116. Đây là màu mình thích nhất trong bộ sưu tập Mood Recipe của 3CE. 3CE. Điểm mình ấn tượng nhất với cây này đấy chính là màu son, chưa trùng lặp với bất cứ màu nào mà mình đang hiện có cả. Màu chấm điểm 10, vỏ chấm 10 và chất son là 7.5 trên 10. Khi mới thoa sẽ thấy các hạt bột lợn cợn, nhưng nếu mím môi và tán đều thì lớp son sẽ mịn ra. Màu cũng lên rõ chứ không bị đậm nhạt. Tuy nhiên Trang thấy thỏi này chưa chắc đã phù hợp với các bạn môi khô do các hạt bột có thể đọng vào rãnh môi làm vẩy môi hiện lên rõ hơn đấy. Tiếp theo là cây Jane từ nhà NARS dòng Audacious. Thỏi son này khiến mình rất kinh ngạc về độ lên màu. Xoẹt một phát, màu lên rõ và đậm ngay tức thì. Vỏ son 9, màu son 10, chất son 9. Vì là dòng satin mềm mướt nên độ bám màu không được tốt lắm đâu. Khi uống sẽ dây ra rất rõ. Nhưng vì bản chất của dòng son này là vậy nên mình không hề cảm thấy thất vọng. Nếu để lâu hơn thì lớp bóng sẽ bớt dần nhưng không lì lại hoàn toàn đâu nha. Bảng màu của dòng Audacious này cũng gồm hơn 30 màu tất cả. Các bạn môi khô mà đang tìm kiếm một thỏi son satin chất lượng từ ngoài vào trong thì Trang rất khuyên dùng cây này đấy. Một trong những hãng đầu tiên tung ra dòng son kem lì và tới giờ vẫn được chị em săn đón nhiệt tình và bán siêu chạy ở Sephora, đó là Kat Von D. Màu Lolita 2 này cũng liên tục hết hàng vì tính chất đẹp, độc lạ, sự pha trộn hài hòa giữa cam, nâu và hồng, cộng chất son siêu đỉnh. Đối với mình thì cây này từ vỏ ngoài, màu tới chất son đều đạt điểm 10 tròn chỉnh. Kat Von D là nghệ sĩ xăm nên các thiết kế của hãng cũng phản ánh được hình ảnh vừa bí ẩn ma mị đấy. Chất son khi mới thoa lên sẽ hơi lỏng như nước, rất dễ để tán đều. Son không khô nhanh quá và màu lên rõ ngay tức thì. Một lần nhúng cọ đã có thể tô được cả môi. Son có độ dưỡng tốt, không làm môi mình bị khô đi. Mặc dù là dòng kem lì nhưng thích nhất là môi vẫn căng mọng chứ son không hề làm lộ vân môi quá đâu. Tiếp đến là Smashbox màu Stepping Out nâu nhạt cũng thuộc chất son kem lì. So với thỏi trước thì chất son của bạn này đặc kem hơn và hơi dính hơn khi bặm môi lại. Nếu môi bạn khô thì sẽ thích thỏi này hơn một chút. Vỏ ngoài 9, chất son 9 và màu son 9. Để dùng màu son này thì bạn có thể make up mắt kỹ hơn một chút để tránh bợt da. Bảng màu của dòng son này cũng rất đa dạng nên nếu bạn nào không thích tông màu này thì hoàn toàn có thể tham khảo các màu khác nữa. Mình nghĩ rằng bạn sẽ tìm được ít nhất một tông màu yêu thích đấy. Đầu cọ hình giọt nước vắt nhọn nên khi viền môi cũng khá dễ dàng. Năm 2016 là năm mà Trang dành rất nhiều tình yêu thương cho son kem lì. Vì thế đây tiếp tục là một thỏi son kem khác. Có thể bạn sẽ chưa nghe tới Dose of Colors bao giờ, nhưng đây cũng là hãng mỹ phẩm rất nổi tiếng ở Mỹ với sản phẩm son kem lì. Đầu cọ của son to và lấy được rất nhiều son lên. Một lần nhúng thừa sức tô màu đều cho môi hai người luôn. Tuy nhiên chính vì đầu son to đó mà sẽ hơi khó để viền môi hơn. Vỏ son 9, màu son 8, chất son 8.5. Đây không hẳn là màu mình thích quá, thường hay sử dụng lòng môi hơn. Một phần vì những màu mình định mua thì họ toàn hết hàng mất rồi.
Chất son này lên môi thì cảm giác nặng môi hơn 2 cây trước một chút xíu, nhưng độ bám màu thì lại nhỉnh hơn một tẹo. Môi cũng không hề bị khô đi trong ngày. Khi phai đi thì thường để lại một lớp màu nhẹ trên môi. Dedicated to the Balm là một tông hồng đỏ có chút tím nhẹ. Màu này mình cũng thường hay tô lòng môi hơn. Để mọi người quan sát kỹ màu thì hôm nay Trang triển một phát cả môi rực lửa. Tông màu này làm trắng răng rõ và sẽ là một tông màu nổi bật cho các buổi tiệc nếu như bạn đã chán ngấy sắc đỏ. Hôm nào không muốn make up cầu kỳ thì mình thường cầu cứu các tông son kiểu thế này để mặt đỡ nhợt nhạt, một chút ở lòng môi thôi là đã bừng sáng rồi. Vỏ son 8, chất son 9, màu son 8.5. Son có hương bạc hà và khi mới thoa lên môi cũng sẽ thấy cảm giác lạnh mát dâm gian. Không nhạy môi hoàn toàn như Kat Von D nhưng mà vẫn trong khả năng chịu đựng được. Cuối cùng của danh sách ngày hôm nay đấy là một bạn son teen. Năm nay mình không trải nghiệm nhiều em teen lắm nhưng sau một hồi cũng đã tìm thấy ứng cử viên sáng giá là bạn Wine Lip Teen này. Đáng tiếc là mình cũng chỉ mua thử một màu chứ không chọn bộ cả bảng nên chưa swatch cho đầy đủ cho mọi người xem được. Màu mình mua là tông tím mận. Vỏ son là hình chai rượu có ấn tượng và độc đáo, 10 điểm luôn. Chất son 9 và màu son 9. Đặc điểm của son teen là khó ăn màu môi trên nên mình cũng không đánh giá phần này. Chất son không làm môi mình bị khô và màu son bám rất tốt. Nếu bạn cần màu son giữ lâu trong ngày hơn thì cũng hoàn toàn có thể áp dụng phương pháp dùng son teen trước, sau đấy son thỏi hoặc son kem ở trên đây. Và hôm nay cũng là dịp đầu tiên mà Chớp ra mắt với mọi người. Chào mọi người đi Chớp ơi. Chớp ơi. Tên tiếng Việt của em ấy là Chớp, còn tên tiếng Anh thì Trang đặt là Flash. Lúc đầu thì định gọi là Flash luôn nhưng mà Flash nghe nó hơi mỏi mồm ấy, thế thôi gọi tiếng Việt là Chớp. Chớp hiện nay mới có 6 tháng tuổi thôi và mới về nhà mình được 4 ngày. Em này thì Đức và Trang nhận nuôi từ một trại nuôi ở cách nhà mình khoảng 1 tiếng. Thì ở cái trại nuôi đấy thì hầu như là các em thú mà bị lạc hoặc là chủ người ta không muốn nuôi nữa thì người ta thả đến nơi đấy. Thì mọi việc diễn ra cũng rất là tình cờ thôi. Lúc đầu thì khi mà mình xem trên website để đang tìm thú cưng để nuôi cho đỡ buồn, cho đỡ kiểu bị stress ấy, thì lúc đấy mình lại thấy một em khác giống Marty 5-6 tuổi gì đấy. Nhưng mà khi đến nơi thì có người đã nhận nuôi em. Ui, giật mình. Khi đến nơi thì đã có người nhận nuôi em ý về rồi. Và rất tình cờ là lại tìm thấy một chàng trai mới. Nhưng mà chàng trai của chúng ta bị cắt khoai rồi. Giới thiệu Chớp với mọi người để nếu mà bạn nào có tips nuôi puppy, nuôi cún con thì hãy chia sẻ cho Trang biết nha. Bởi vì mới 4 ngày và thực sự là mình cũng chưa nuôi pet bao giờ cả nên là không có kinh nghiệm gì hết. Rất mong mọi người sẽ giúp đỡ Trang và Chớp. Nếu mọi người thấy Chớp xinh thì nhớ cho Chớp một cái like nha. Video này đến đây là kết thúc. Và nếu mọi người muốn theo dõi Chớp nhiều hơn nữa thì cũng hãy cho Trang biết. Ê, gừ gì đây? Để Trang làm thêm nhiều video nữa nha. Và có sự góp mặt của Chớp. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem video này. Hẹn gặp các bạn trong các video tới. Bye bye. Chào đi em.